Học ngoại ngữ nói chung, đầu tiên phải thuộc từ vựng, phát âm đúng và hiểu nghĩa của từ vựng. Sau đó mới học đến cách sử dụng và tùy theo nhu cầu của mỗi người, sẽ học và nghiên cứu sâu hơn. Với ý nghĩa đó, HTV xin trân trọng giới thiệu với khán giả chương trình học 5 từ vựng tiếng Anh đơn giản mỗi ngày. Với sự hợp tác của một số trường quốc tế, một số trung tâm ngoại ngữ, chương trình được các giáo viên nước ngoài tham gia giảng dạy. HTV hy vọng những hình ảnh sinh động dễ thương của các em học sinh cùng các phương pháp dạy từ vựng đa dạng thú vị của các thầy cô người nước ngoài sẽ giúp quý vị khán giả dễ dàng tiếp thu những từ vựng tiếng Anh với ấn tượng đẹp khó phai. Bây giờ kính mời quý vị khán giả bắt đầu học bài học hôm nay. Kính chào quý vị khán giả. Bài học của chúng ta hôm nay là scold, chagrin, perverse, deride, harass. Kính mời quý vị đọc từ scold. Ở từ này, kính mời quý vị khán giả lưu ý đọc âm D ở cuối từ. Kính mời quý vị nghe và lặp lại. Scold. Scold. Kính mời quý vị khán giả tập đọc theo trọng âm của từ scold. Từ scold có một âm tiết. Trọng âm của từ scold ở phụ âm thứ nhất. Scold. Kính mời quý vị lắng nghe và lặp lại. Scold. Khi các bạn muốn nói đến sự rầy la, gắt gỏng, các bạn hãy sử dụng từ scold. I dreaded the thought of going home and being scolded by my father. Tôi sợ hãy nghĩ rằng về nhà và sẽ bị cha tôi rầy la. Our parents were strict and we were frequently scolded for our bad behavior. Cha mẹ của chúng tôi nghiêm khắc và chúng tôi đã thường xuyên bị la mắng cho hành vì xấu của chúng tôi. Scold là rầy la, gắt gỏng. Kính mời quý vị đọc từ chagrin. Ở từ này, kính mời quý vị khán giả lưu ý đọc âm I-N ở cuối từ. Kính mời quý vị nghe và lặp lại. Chagrin. Chagrin. Kính mời quý vị khán giả tập đọc theo trọng âm của từ chagrin. Từ chagrin có hai âm tiết. Trọng âm của từ chagrin ở âm tiết thứ hai. Chagrin. Kính mời quý vị lắng nghe và lặp lại. Chagrin. Khi các bạn muốn nói đến sự thất vọng, các bạn hãy sử dụng từ chagrin. The company will probably discover this to its chagrin. Công ty có thể sẽ khám phá ra sự thất vọng của nó. My children have shown an interest in music, much to my chagrin. Các con tôi đã thể hiện một quan tâm đến âm nhạc, nhiều thất vọng của tôi. Chagrin là sự thất vọng. Kính mời quý vị đọc từ perverse. Ở từ này, kính mời quý vị khán giả lưu ý đọc âm S-E ở cuối từ. Kính mời quý vị nghe và lặp lại. Perverse. Perverse. Kính mời quý vị khán giả tập đọc theo trọng âm của từ perverse. Từ perverse có hai âm tiết. Trọng âm của từ perverse ở âm tiết thứ hai. Perverse. Kính mời quý vị lắng nghe và lặp lại. Perverse. Khi các bạn muốn nói đến sự khư khư
dở lấy sai lầm. Ngoan cố, các bạn hãy sử dụng từ perverse. Accordingly, the initial reaction of the equity markets was utterly perverse. Theo đó, phản ứng ban đầu của thị trường chứng khoán là hoàn toàn sai lầm. The whole idea is too perverse. Toàn bộ ý tưởng là quá sai lầm. Perverse là khư giữa lấy sai lầm. Ngoan cố. Kính mời quý vị đọc từ deride. Ở từ này, kính mời quý vị khán giả lưu ý đọc âm D-E ở cuối từ. Kính mời quý vị nghe và lặp lại. Deride. Deride. Kính mời quý vị khán giả tập đọc theo trọng âm của từ deride. Từ deride có hai âm tiết. Trọng âm của từ deride ở âm tiết thứ hai. Deride. Kính mời quý vị lắng nghe và lặp lại. Deride. Khi các bạn muốn nói đến sự cười nhạo, chế giễu, các bạn hãy sử dụng từ deride. His views were derided as old-fashioned. Quan điểm của ông bị chế nhạo như là lạc hậu. The play was derided by the critics. Vở kịch bị các nhà phê bình chế giễu. Deride là cười nhạo, chế giễu. Kính mời quý vị đọc từ harass. Ở từ này, kính mời quý vị khán giả lưu ý đọc âm SS ở cuối từ. Kính mời quý vị nghe và lặp lại. Harass. Harass. Kính mời quý vị khán giả tập đọc theo trọng âm của từ harass. Từ harass có hai âm tiết. Trọng âm của từ harass ở âm tiết thứ hai. Harass. Kính mời quý vị lắng nghe và lặp lại. Harass. Khi các bạn muốn nói đến sự bị quấy rối, các bạn hãy sử dụng từ harass. Tony is being harassed at school by a gang of thugs. Tony đang bị quấy rối ở trường bởi một nhóm côn đồ. The men were trying to harass the terrified refugees. Người ta cố gắng quấy rối, làm khiếp sợ người tị nạn. Harass là bị quấy rối. Kính thưa quý vị khán giả, ở phần luyện nghe, chúng tôi đã mời du khách một số nước đọc 5 từ của bài học nhằm giúp các bạn nhận biết sự khác biệt trong cách phát âm. Và du khách nếu nói tiếng Anh là ngôn ngữ thứ hai, sự khác biệt sẽ rõ hơn, tùy thuộc thời gian họ đã dành cho việc học tiếng Anh là bao lâu. Scold, chagrin, perverse, deride, harass. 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 Scold, chagrin, perverse,
deride, harass. Kính thưa quý vị khán giả, ở phần sử dụng từ, kính mời quý vị nhìn xem các từ mới học được đặt trong câu, và kính mời quý vị lắng nghe nhiều du khách đọc một câu để giúp quý vị có thể nhận ra ngữ điệu của từ mới khi đặt trong câu. I dreaded the thought of going home and being scolded by my father. Tôi sợ hãy nghĩ rằng về nhà và sẽ bị cha tôi rầy la. I dreaded the thought of going home and being scolded by my father. I dreaded the thought of going home and being scolded by my father. I dreaded the thought of going home and being scolded by my father. I dreaded the thought of going home and being scolded by my father. I dreaded the thought of going home and being scolded by my father. Our parents were strict, and we were frequently scolded for our bad behavior. Cha mẹ của chúng tôi nghiêm khắc và chúng tôi đã thường xuyên bị la mắng cho hành vi xấu của chúng tôi. Our parents were strict and we were frequently scolded for our bad behaviour. Our parents were strict and we were frequently scolded for our bad behaviour. Our parents were strict and we were frequently scolded for our bad behaviour. Our parents were strict and we were frequently scolded for our bad behaviour. Our parents were strict and we were frequently scolded for our bad behaviour. The company will probably discover this to its chagrin. Công ty có thể sẽ khám phá ra sự thất vọng của nó. The company will probably discover, to its chagrin or chagrin, The company will probably discover to its chagrin. The company we probably discover to its chagrin. the company will probably discover to its chagrin. The company will probably discover to its chagrin. My children have shown an interest in music, much to my chagrin. Các con tôi đã thể hiện một quan tâm đến âm nhạc nhiều thất vọng của tôi. My children haven't shown an interest in music, much to my chagrin. My children have shown an interest in music, much to my chagrin. My children have shown an interest in music, much to my chagrin. My children have shown an interest in music, much to my chagrin. My children have shown an interest in music, much to my chagrin. Accordingly, the initial reaction of the equity markets was utterly perverse. Theo đó, phản ứng ban đầu của thị trường chứng khoán là hoàn toàn sai lầm. Accordingly, the initial reaction of the equity markets was utterly perverse. Accordingly, the initial reaction of the equity markets was utterly perverse. Accordingly, the initial reaction of the equity markets was utterly perverse. Accordingly, the initial reaction of the equity markets was utterly perverse. Accordingly, the initial reaction of the equity markets was utterly perverse. The whole idea is too perverse. Toàn bộ ý tưởng là quá sai lầm. The whole idea is too perverse. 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 His views were derided as old-fashioned.
Quan điểm của ông bị chế nhạo như là lạc hậu. His views were derided as old-fashioned. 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 The play was derided by the critics. Vở kịch bị các nhà phê bình chế giễu. The play was derided by the critics. The play was derided by the critics. The play was derided by the critics. The play has derided by the critics. The play was derided by the critics. Tony is being harassed at school by a gang of thugs. Tony đang bị quấy rối ở trường bởi một nhóm con đồ. Tony is being harassed at school by a gang of thugs. Tony is being harassed at school by a gang of thugs. Tony is being harassed at school by a gang of thugs. Tony is being harassed at school by a gang of thugs. Tony is being harassed at school by a gang of thugs. The men were trying to harass the terrified refugees. Người ta cố gắng quấy rối, làm khiếp sợ người tị nạn. The men were trying to harass the terrified refugees. The men were trying to harass the terrified refugees. The men were trying to harass the terrified refugees. The men were trying to harass the terrified refugees. The men were trying to harass the terrified refugees. Học tiếng Anh nếu các bạn nói phát âm đúng. Khi giao tiếp bằng tiếng Anh có thể sẽ giúp các bạn nghe dễ dàng hơn. Ở phần luyện phát âm này, mời quý vị và các em đọc theo. Scold, bold, wold, fold, hold. Chagrin, chaffy, chalet, chalice, chally. Perverse, peruse, perverted, perturb, pertain. Deride, derive, derate, de-restrict, derange. Harass, have on, havoc, have not, hatch. Kính thưa quý vị khán giả, hôm nay chúng ta đã học 5 từ Scold, chagrin, perverse, deride, harass. Chương trình dạy tư vấn tiếng Anh của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đến đây là hết. Xin hẹn gặp lại quý vị khán giả vào chương trình kỳ tới. Chúc quý vị khán giả một ngày tốt lành.